Chào các bạn, chúng ta đã đến với tiếng Anh 7 bài số 8, phần từ vựng 2 và thực hành. Chủ đề của bài 8 là phim. Ở phần này chúng ta sẽ học chủ yếu các từ vựng mà được kết cấu tạo từ động từ thêm ing hoặc động từ thêm ed. Từ thứ nhất đó là entertaining. Các bạn đợi một chút nhé. Entertaining. Entertaining. Đây là tính từ, tất nhiên rồi, nó là tạo ra từ động từ entertain thêm ing vào. Embarrassed. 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 Từ này cũng vậy. The hot scene makes the audiences embarrassed. The hot scene makes the audiences embarrassed. Confusing. Confusing các bạn nhé. Zing. Confusing. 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 Chứ confuse. The death of Jack at the end of the film was so confusing. Cái kết thúc của bộ phim Titanic nó không được hay lắm, nó không có hậu lắm, nên người ta nói là nó là confusing, gây bối rối, khó hiểu. Từ death là cái chết. Disappointed. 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 Critics were disappointed with his performance as King Henry. Critics were disappointed with his performance as King Henry. Disappointed. Performance là diễn xuất trong vai Đức vua Henry. Gripping. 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 Bộ phim hay, hấp dẫn. I couldn't take my eyes off the screen because the film was so gripping. Tôi không thể rời mắt khỏi take my eye off. I couldn't take my eyes off the screen because the film was so gripping. Screen là màn hình. Bởi vì bộ phim quá hay. Đấy, từ gripping này dùng để diễn tả. Hilarious. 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 Bộ phim vui nhộn hài hước. This comedy is so hilarious. I was laughing from beginning to end. Tôi cười từ đầu tới cuối. Beginning là đầu và end là cuối. Cười từ đầu tới cuối. Một cái comedy là hài kịch. Moving cũng dùng để diễn tả một bộ phim, diễn tả bộ phim. Moving. Moving. The story is moving. It makes me cry. Moving là cảm động. Bộ phim rất cảm động, câu chuyện cảm động. Must see. Must see. Must see, nó có hai must see. Đây là từ ghép. Đây là bộ phim nào đó mà đáng xem, tức là nó hay. Must see. Predictable. Critics say that 2012 is a must-see film. 2012 đó là bộ phim, nó có chủ đề, tên của bộ phim nó là 2012 năm 2012. Predictable. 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 Tức là bộ phim dễ đoán, nhất là những bộ phim Hàn Quốc. Cái câu chuyện người ta dễ đoán trước khi
xem kết thúc của phim, người ta đoán trước được câu chuyện sẽ diễn biến kết thúc như thế nào rồi. I'm bored with the predictable ending of this Nhất Korean là cái film. dòng phim Hàn Quốc. Scary. Scary. Scary, phim rùng rợn. Don't watch scary films before bedtime. Don't watch scary films before bedtime. Đừng xem phim rùng rợn trước khi đi ngủ. Shocking. Shocking. Shocking là gây sốc, gây bất ngờ. I think the ending of the film is quite shocking. I think the ending of the film is quite shocking. I think the ending, tức là kết thúc. Ending là kết thúc của bộ phim thì tương đối. Quite, tương đối, khá cũng vậy, tương đối là sốc. Violent. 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 Violent, tính từ bộ phim nào đó mà nó có nhiều cảnh bạo lực. This film is so violent because there are too many fights and bloody scenes. Fight tức là nhiều cái cảnh đánh nhau. Bloody scene, cảnh máu me. Scene là cảnh. Fight scene hoặc là bloody scene. Đây là danh từ. Violence. Danh từ của từ violent, nó là violence, cảnh phim bạo lực. You should protect your children from film violence. Tức là không nên cho con xem những bộ phim bạo lực. You should protect your children from film violence. Protect, bảo vệ. Protect from, bảo vệ ai đó khỏi cái gì? Stunt. Pha hành động nguy hiểm. Stunt. Spider-Man 2 has a lot of amazing stunts. Người nhận 2 có rất nhiều cảnh nguy hiểm. Hấp dẫn, amazing, hấp dẫn. Direct. Nam đạo diễn, động từ. Titanic is a romantic film which was directed by James Cameron. Direct. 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 Titanic. Titanic is a romantic film which was directed by James Cameron. Đạo diễn là Jim Cameron. Recommend. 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 Tiến cử, đề cử, cái giải gì đó. This film is highly recommended for animation fans. Fan là những người hâm mộ đấy. Gọi là fan đó. Star. Star, đóng vai, động từ nhá. Star. Động từ là đóng vai, còn danh từ đó là ngôi sao. Đây là Julia Roberts, bức ảnh này này. In the past, she starred in some hit films. Đóng rất nhiều phim ăn khách, nhiều phim hit ăn khách này. Set. Set. Bối cảnh. The film is based on a book that was written 20 years ago, although it is set in modern times. Bối cảnh tức là cái thời điểm mà cái nhân vật có mặt trong bộ phim đó. Được thời điểm đó là được gọi là bối cảnh.
Bây giờ chúng ta tập trung một chú ý có hai cách để thành lập tính từ một động từ, đó là động thêm ing và thêm ed. Cách thứ nhất là thêm ed và sau động từ để tạo thành một tính từ miêu tả cảm xúc của ai đó. Cảm thấy thế nào, nhớ nhé. Khi thêm ed thì tính từ đó dùng để miêu tả cảm xúc, cảm nghĩ của ai đó. I'm interested in science fiction film. Tôi rất thích phim viễn tưởng. I was so moved when I watched the end of the film. Tôi rất xúc động khi tôi xem kết thúc của phim. I was really surprised at the achievement at the Cannes Film Festival. Tôi rất ngạc nhiên, surprise là ngạc nhiên, như vậy đó. Những cái từ như là interested, moved, surprised là dùng thêm ed để miêu tả cảm xúc của mình trước một cái gì đó. Cách thứ hai là thêm ing vào sau động từ để tạo thành một tính từ miêu tả cái gì đó, miêu tả tính chất đặc điểm của cái gì đó. Và trong bài 8 là miêu tả chất đặc điểm của các bộ phim, các vở kịch, vân vân. Last night I saw an interesting science fiction film. Tối qua tôi đã xem một bộ phim khoa học viễn tưởng rất hay. Thì từ interesting dùng để tả đặc điểm của bộ phim. The end of the film was so moving. Kết thúc của phim rất cảm động. Đó, miêu tả cái kết của bộ phim. They have got a surprising achievement at the Cannes Film Festival. Họ vừa giành được thành tích đáng ngạc nhiên tại liên hoan phim. Bây giờ các bạn sẽ sang phần luyện tập. Chúng ta có tất cả là 3 bài tập từ dễ đến khó. Bài tập thứ nhất với các tính từ về phim, tính từ miêu tả về phim. Predictable. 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 Moving. Moving. Cái này dễ hơn. Moving, tính từ. Yes. Moving. Moving. Confusing. Confusing. Hơi bối rối khó hiểu. Hilarious. Hilarious. Confusing. Confusing, tính từ. Yes. Confusing. Confusing. Must see. Must see. Disappointed. Disappointed. Chúng ta được ấn hai từ. Must see. Tưởng là chúng ta thấy dễ hơn thì chúng ta sẽ làm trước. Yes. Must see. Must see. Must see. Gripping. Gripping. Embarrassed. Embarrassed. Yes. Toàn tính từ thôi đúng không? Embarrassed. Embarrassed. Embarrass. Embarrassed. Gripping. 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 Các bạn đoán đi sẽ là từ nào? Gripping. Nếu không biết. Predictable. Predictable. Đó, từ nào các bạn đoán được các bạn chọn. Gripping. Tất cả đều là tính từ. Yes. Gripping. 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 Hilarious. Hilarious. Predictable. Predictable. Hilarious.
Hilarious. Hilarious. Hilarious. Entertaining. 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 Disappointed. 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 Từ nào? Từ disappointed Disappointed. hay là từ Entertaining. entertaining? Đây. Đó là chưa? Yes. Entertaining. Entertaining. Disappointed. Disappointed. Predictable. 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 Disappointed. Đó là chưa? Disappointed. Cái này nó là thất vọng. Yes. Disappointed. Disappointed. Predictable. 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 Yes. Predictable. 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 Đây là những từ cho bài moving, cảm động, xúc động. Confusing, gây bối rối, gây thất vọng. Messy, đáng xem, phim hay. Embarrassed, gây bối rối. Gripping, hấp dẫn, thú vị. Hilarious, hài hước, nhộn. Entertaining, đáng xem, gây chú ý. Nói chung là vừa ý, vừa lòng. Giải trí. Disappointed, gây thất vọng. Predictable, dễ đoán trước kết quả của bộ phim. Mình sẽ làm bài số 2. Nghe và sắp xếp. Scary. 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 Các bạn thử sắp xếp đi xem nào. Các bạn dừng video này để sắp xếp. Còn đáp án của tôi nào? Scary. Scary. Shocking. Shocking. Gây sốc. Shocking. Các bạn dừng video lại để ghép nhé. Đáp án của tôi là Shocking. Violent. nhiều cảnh bạo lực. Violent. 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 Các bạn nghe thấy chữ violent thì nó phải bắt đầu với chữ vi. Violent. Các bạn dừng video lại để sắp xếp. Còn đáp án của tôi là Violent. Violence. Violence. đây là danh từ của từ ban nãy, đúng không? Violence. Violence. Các bạn dừng video này để sắp xếp. Còn đáp án của tôi là Violence. các bạn kiểm tra đáp án của mình xem đúng không? Stunt. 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 Các bạn dừng video lại để sắp xếp.
Và đáp án của tôi là, các bạn kiểm tra xem có đúng không? Stunt. Direct. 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 Dừng video lại để sắp xếp. Và đáp án của tôi là direct. Recommend. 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 Các bạn có thể đoán được ra tương đối những vị trí rồi đúng không? Các bạn dừng video lại để sắp xếp. Đáp án của tôi là Recommend. Star. Star. các bạn dừng video lại sắp xếp. Đáp án của tôi là Star. Star. Set. Set. từ này quá dễ rồi. Set. Chúng ta có kết quả. Bài tập cuối cùng. Bài tập số 3. Bài tập số 3 này các bạn sẽ chọn đáp án đúng. Thus were and boring horror film, so I slept from the beginning to the end. Horror film là phim kinh dị. Boring là tẻ nhạt, nhàm chán. Slept là quá khứ của sleep, ngủ. Đã ngủ. Từ đầu tới cuối, beginning to the end. Đó là bộ phim gì? Các bạn dừng lại để đoán. Còn đáp án của tôi là, ở đây có các đáp án là shocking, gây sốc, entertaining, thú vị, gripping, hấp dẫn, predictable, dễ đoán. Và đáp án là câu số 2. I didn't expect the movie to be so interesting and so I cried at the end of the film. Tôi không hy vọng, mong chờ bộ phim sẽ thú vị. I didn't expect, tôi đã không mong chờ, tôi đã không chờ đợi rằng cái bộ phim, the movie là bộ phim, sẽ thú vị, interesting. Và thật là I cried at the end of the film, tôi đã khóc ở cuối phim. Khóc ở cuối phim khi nào khóc? Bạn chọn đáp án của mình đi. Và đáp án của tôi là moving. Và số 3. According to, tức là theo như. Our latest survey, theo như khảo sát mới đây nhất. Latest, khảo sát mới đây nhất. Batman is the one of 10 film this summer. Bạn chọn đáp án của mình đi. Dừng lại để chọn đáp án. Và đáp án của tôi là tiếp theo câu số 3. Woody Allen is the one of some director đạo diễn, người đã in their own film and receive, nhận được, review, những bình luận, review là bình luận, positive là tích cực, một trong những đạo diễn mà tức là một trong những đạo diễn mà người đã đóng trong chính phim của mình. Các bạn đã đáp án cho mình chưa? Ở đấy, đáp án đấy.
Đáp án sẽ là star. The film has such a sudden and the ending that no one can imagine. Không ai, no one là không ai có thể tưởng tượng được. Imagine, tưởng tượng. Bộ phim có một cái bỗng sudden là bất ngờ. Bộ phim có một cái gì đó bất ngờ. Và một kết thúc rất là gây gì đó. Các bạn đoán đi đáp án của mình. Đáp án của tôi là watching film may make people more aggressive. Hiếu chiến. Xem phim gì khiến người ta hiếu chiến? Các bạn chọn đáp án của mình đi, và đáp án của tôi là phim bạo lực. Submit. Ok, excellent. Và kiểm tra đáp án của mình đi. D A B D B. Chào các bạn, nếu các bạn thấy hay thì các bạn hãy nhấn vào nút đăng ký, nút chia sẻ, nút like, và nhất là sau khi đăng ký các bạn phải nhấn vào chuông để nhận được những video mới nhất. Một số bạn không biết cách mở các cái bài tập của tôi thì các bạn hãy tập trung vào phần theo dõi ở các video sau để hướng dẫn cách các bạn vào nha. Chúc các bạn ngày mới, chúc các bạn học giỏi.